Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm bánh bí đỏ. Công thức bánh không cần trứng. Bánh có độ xốp mềm và cùng cái màu vàng ươm đẹp mắt từ bí đỏ nè. Bên trong và bên ngoài vẫn xốp, ngon hơn bánh bông lan luôn. Rất là xốp luôn á. Và công thức với bí đỏ thì các bạn ăn nó cũng tốt nữa và nó thơm ngon. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện ngay món bánh bí đỏ thưởng thức nha. Mình chuẩn bị 200g bí đỏ, thì khoảng một cái góc nhỏ nhỏ vậy nè. Các bạn rọt sạch phần vỏ đi, bỏ cái phần hạt luôn nha. Mình chỉ lấy cái phần thịt của bí thôi, rửa cho sạch xong rồi mình để qua một bên, chút nữa mình cắt ra. Mình dùng 50g bột năng hay là bột mì tinh á, 5 muỗng canh lưng, 250g bột gạo thì các bạn dùng loại mịn cũng được nữa, 150g đường, chút xíu muối. Và để cho cái bột nó nở đều thì mình dùng men khô, men làm bánh mì thì các bạn tìm mua trong những cái chỗ bán đường bột là có bán. Mình dùng 200ml sữa đậu nành để cho cái bánh nó ngon thơm, thì các bạn có thể thay sữa tươi hoặc là nước cốt dừa cũng được. Bí đỏ này thì mình sẽ cắt ra những cái lát mỏng mỏng. Cắt cho mỏng thì các bạn nấu nó nhanh chín hơn. Nấu hoặc là hấp cũng được. Cho hết vô trong nồi thì mình nấu cho nó nhanh á. Hấp thì thời gian nó lâu hơn. Cho nước cho nó ngập bí luôn. Các bạn sẽ nấu cho sôi lên. Khi bí sôi thì mình hạ lửa vừa, mình nấu 10 phút nữa nha. Thời gian chờ bí thì mình đi pha bột luôn. Cho hết 2 loại bột vô cái thao. Lượng đường này là bánh của mình vừa ngọt. Cho chút muối. Men thì mình sẽ dùng 1 muỗng cà phê vung. 300g bột, các bạn có thể dùng 3 đến 4g men. Trộn sơ cái nha, cho 2 loại bột nó hòa cùng với nhau, cũng như là men nó đều á. Quay trở lại nồi bí đỏ thì mình luộc được 10 phút. Bây giờ bí nó chín mềm, các bạn sẽ vớt lên hết luôn. Cho hết phần bí vô cối để xay ra. Mình xay cùng với sữa đậu nành nha, cho bí nó nguội á. Có nước nó cũng dễ xay hơn nữa. Bí đỏ này thì các bạn xay rất là nhanh. Mình xay chút xíu là nó mềm mà. Cái nước bí đỏ thì các bạn kiểm tra, nếu như mà nó nguội hẳn, còn ấm ấm nhẹ nhẹ thì hãy cho vô bột. Nếu mà cho vô còn nóng thì men bị chết, thì bột của mình nó không có nở á. Cho vô xong thì các bạn sẽ trộn đều lên. Xay thì mình thấy vô cái bột nó mịn hơn. Còn nếu mà các bạn không xay bí đỏ thì các bạn có thể nghiền nhuyễn rồi mình cho vào cái rây cũng được nữa, nó cũng mịn. Dùng tay để nhồi bột, bóp cho phần bột này nó tan ra. Tại vì mình dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt á, cho nên là nó khó tan hơn dạng mịn. Nhưng mà cái loại hạt này thì các bạn làm bánh nó sẽ ngon hơn loại mịn á. Mình cũng rây nó lại rồi nè. Rây cho bột nó mịn hơn thì chút mình ủ lên á, bánh nó mềm xốp. Đậy kín cái thau bột lại. Thì thời gian ủ có thể thay đổi. Nhiệt độ nóng thì mình ủ 1 tiếng đồng hồ, còn lạnh quá thì ủ 1,5 tiếng đồng hồ. Ủ đến khi nào mà mình thấy thau bột của mình nó nở. Mình thấy nó nở lên gấp 3 lần luôn á. Và mình cầm lên, mình cảm nhận được cái độ mềm của bột. Nó nhẹ tay lắm. Thì bột nở thì các bạn hấp lên, bánh nó mới xốp mềm và nó nở nha. Còn nếu chưa kịp nở là nó bị chai. Cho vào 1 muỗng canh dầu ăn. Nếu mà các bạn không dùng sữa đậu nành mà mình thay vào đó bằng nước cốt dừa thì khỏi cần cho dầu ăn cũng được nữa. Mình cho dầu ăn vô thì giúp cho cái bánh nó mềm hơn và nó có độ bóng hơn á. Trộn đều lên để cho những cái bong bóng ở trong bột á, nó bể đi. Thì chút nữa mình cho phần bột vô trong khuôn, nó sẽ mịn hơn. Đây phần bột của mình trộn nè. Những cái bong bóng nhỏ nhỏ nó đã bể đi hết rồi đó. Quét sơ một lớp dầu ăn. Mình dùng cái khuôn 18cm. Lót ở bên dưới là miếng giấy nến chống dính á. Rồi mình đi hấp khuôn. Hấp cho khuôn nóng lên. Khi khuôn đã nóng thì các bạn sẽ gót bột vô. Mình hấp khuôn nóng trước á, thì khi mà bánh nó chín á, nó sẽ tróc ra khỏi khuôn.
nó không có bị dính khuôn, dễ lấy ra ngoài hơn. Gót vô hết rồi thì mình sẽ cho lên đây mè rang nha. Mè trắng mình rang lên cho nó thơm á, cho lên cái mặt bánh thì cái bánh nó cũng hấp dẫn hơn nữa. Các bạn có thể pha chung với mè đen cũng ngon. Và khuôn bánh này thì mình hấp nửa tiếng đồng hồ với lửa trên trung bình. Sau nửa tiếng thì bánh chín, các bạn tắt bếp luôn. Rồi mình mở nắp ra từ từ nha. Bánh nó nở đều và nó nở căng lên trên luôn á. Bánh thì mình để được khoảng nửa tiếng cho bánh nó nguội bớt. Rồi mình hãy lấy ra khỏi khuôn thì bánh nó tróc nè, xung quanh nó cũng không có dính nữa. Để cho nó không có bị dính cái dĩa thì mình có phủ ở bên dưới một cái miếng màng bọc, hoặc là các bạn lót sơ một cái miếng giấy dịch nến á. Khuôn bánh rất là ngon luôn. Cái màu bí đỏ nó có cái màu vàng tự nhiên thì mình nhìn thấy cái bánh cũng hấp dẫn hơn. Cắt ra những cái miếng nhỏ nhỏ. Bánh nó nở ở bên trên á, các bạn nhìn thấy nó xốp, rất là ngon nha. Từ trong ra ngoài bánh xốp mềm y như bánh bông lan luôn. Và nó có cái độ đàn hồi tốt nè. Mình cho thêm mè nhìn thấy cũng ngon. Bánh bí đỏ thì ăn nó ngon hơn so với bánh bò. Thì thay vì mình dùng bột không, ở đây thì mình cho thêm bí đỏ. Ăn nó sẽ có thêm dinh dưỡng nữa. Các bạn thấy bột nó nở không? Nó nở và nó mềm nè. Cầm lên giống như cái bông mút vậy đó. Nó nhẹ tay. Và nó không có bị chai nha. Màu vàng rất là tươi luôn. Và mời các bạn cùng thưởng thức nha. Mình thấy nó có độ xốp mềm và ăn cái độ ngọt cũng vừa. Nó thơm thoang thoảng cái mùi bí đỏ. Không có quá ngọt đâu. Thì cái lượng đường mình cho vào bánh đó là mình thấy nó thích hợp chứ không có bị ngán. Rất là ngon luôn á. Cắt ra nhìn giống như là mình cầm bánh bò xốp vậy. Nó xốp mà nó nhẹ tay. Và có thêm bí đỏ thì người lớn và trẻ nhỏ thì ăn nó cũng đầy đủ dinh dưỡng và nó ngon miệng. Và với công thức này thì bánh các bạn ăn trong ngày, nếu qua ngày hôm sau thì có thể hấp sơ lại cho nó nóng, rồi mình ăn thì bánh nó sẽ mềm ngon nha. Và bánh này thì ngoài hấp các bạn cũng có thể nướng cũng ngon nữa. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bí đỏ hấp mới lạ. Và đừng quên đăng ký kênh, like và chia sẻ những video ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.